Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi Hoắc Vũ Hạo cùng Tuyết Nữ liên thủ chiến thắng được Thái Thản thì Vương Đông cũng đã đi thu thập hồn hoàn trở về. Nhìn thấy một cô bé đáng yêu gọi Vũ Hạo là cha, Tiểu Đông vô cùng thất kinh, không ngờ rằng mới đi có 3 hôm mà tên này đã lòi đâu ra một đứa con thế này. Chính vì thế Hoắc Vũ Hạo liền giải thích lại toàn bộ sự việc liên quan đến Tuyết Đế cho đồng bạn của mình nghe. Lúc này thì Vương Đông mới thở phào nhẹ nhõm. Tuy nhiên Vương Đông thành công đạt được hồn hoàn thứ 6 trở về, chuyến du lịch Hạo Thiên Bảo lần này cũng chấm dứt. Sau khi cáo biệt Ngưu Thiên và Thái Thản, hai người xuống núi, đi thẳng về phương Nam, cuối cùng tạm biệt nhau ở một nơi nào đó giữa hai học viện. Chia tay lần này không bịn rịn như xưa, dù sao Hoắc Vũ Hạo cũng chỉ còn vài tháng nữa sẽ trở về Sử Lai Khắc. Vương Đông đứng xa xa nhìn bóng lưng Hoắc Vũ Hạo, gương mặt anh tuấn có chút đỏ ửng, sau đó lại lấy ra một túi gấm mà nhớ lại lời dặn dò của đại tía. Đông Nhi, hai chúng ta đã khảo nghiệm Hoắc Vũ Hạo, cậu ta rất khá, so với những người cùng trang lứa thì trầm tĩnh hơn nhiều, cảm tình với con cũng rất chân thành tha thiết. Nhưng hai đứa có thể đến với nhau hay không, còn phải xem duyên phận. Ta cho con một túi gấm, nếu có một ngày xác định được rõ mối quan hệ thì hãy túi gấm này cho hắn. Đây cũng không phải do ta làm, mà do chính tay phụ thân con giao cho. Cha con nói, chỉ có khi hoàn thành được sự tình trong túi gấm này, hắn mới đủ tư cách ở cùng với con. Vương Đông cực kỳ tò mò, trong này đến tột cùng là cái gì, tại sao lại chỉ cho Vũ Hạo xem. Nghĩ vậy bản thân liền nghi vấn hỏi, phụ thân khi nào thì trở về? Tại sao ta không thể nhớ nổi gương mặt ông ấy? Thái Thản trầm ngâm đáp, ta cũng không rõ nhưng ta có thể khẳng định, ngày mà con thành thân, đó là lúc song thân của con trở về. Vương Đông bĩu môi nói, vậy ta sẽ thành thân thật sớm. Cha mẹ từ nhỏ đến giờ chưa bao giờ trở về thăm ta, còn muốn quản chuyện của ta sao? Thời gian rất nhanh trôi qua, trở lại học viện Nhật Nguyệt, Hoắc Vũ Hạo lại bắt đầu cuộc sống yên lặng bình thường, nhưng có phần nhanh hơn. Hiện tại, tranh vị trong hoàng gia đã đến lúc gay cấn, thái tử dù có ưu thế cực lớn, nhưng mối đe dọa cũng rất rõ ràng. Vì cơ thể hắn không lành lặn nên hai vị hoàng tử kia nắm lấy điểm này mà không ngừng công kích, còn hoàng đế thì càng ngày càng nguy ngập. Thời gian qua Hoắc Vũ Hạo bình thường khi chế tạo hay nghiên cứu đều chỉ dùng kim loại thường, kim loại hiếm mấy năm nay kiếm trác được đều dành dụng. Nhưng hiện tại, Hiên Tử Văn thấy hắn khi chế tạo đều dùng kim loại hiếm, thậm chí còn mời y đến hỗ trợ luyện hóa vài hợp kim. Mỗi ngày đều không ngừng chế tác, thí nghiệm vài thứ đơn giản, thế nhưng với hiểu biết hồn đạo khí của Hiên Tử Văn, cũng không rõ lắm hắn làm cái món gì. Thời gian cứ lặng lẽ trôi qua, suốt 4 tháng Hoắc Vũ Hạo hoàn toàn ngụp lặn trong đó, mỗi ngày trừ chế tạo và nghiên cứu thì chỉ có minh tưởng. Rốt cuộc chỉ còn 2 ngày nữa hắn phải rời khỏi đây trở về học viện Sử Lai Khắc. Lúc bấy giờ hắn đến tìm Hiên Tử Văn hỏi ông còn nhớ giao hẹn 2 năm trước của bọn họ hay không. Nghe vậy y lập tức lên tiếng, đương nhiên nhớ rõ, sao? Ngươi có thể lấy cho ta xem 10 món hồn đạo khí nghiên cứu như thế ư? Ngươi yên tâm, ta rất uy tín, chỉ cần ngươi có thể lấy cho ta xem, muốn ta theo ngươi đến đâu cũng được. Hoắc Vũ Hạo lắc đầu, nói, ta vẫn chưa kiếm đủ 10 món, nhưng ta mong ngài chỉ dẫn giúp ta 2 tác phẩm, thứ này chính là kết tinh tâm huyết của ta từ khi vào đây. Bởi vì thể tích món đồ này quá lớn nên Hoắc Vũ Hạo đã thông qua tinh thần lực đưa ký ức chuyển thành hình ảnh truyền qua trí não của Hiên Tử Văn. Một cái là kim cự nhân được cấu tạo mới 32 mắt trận có khả năng di chuyển linh hoạt, cái còn lại là hồn đạo tạc đạn được hắn đặt tên là Quỷ Kiến Sầu. Thứ này nếu bắn vào kiến trúc, uy lực nhiều lắm là cấp 8, còn nếu mục tiêu là quân đội thì Vũ Hạo không hề do dự khẳng định nó là cấp 9. Hai vật này cư nhiên đã khiến Hiên Tử Văn động lòng về việc sẽ gia nhập Đường môn. Trong lúc để y có thời gian suy nghĩ thì Vũ Hạo đã đến gặp Kính Hồng Trần. Có điều vừa ra khỏi cửa liền bị kiếm si Quý Tuyệt Trần tóm lại muốn tỉ thí với hắn. Sau nhiều lần từ chối thì rốt cuộc hôm nay Hoắc Vũ Hạo cũng đồng ý. Từ lần thua trước, Quý Tuyệt Trần đã lao đầu vào tu luyện, sự thật là anh chàng đã lĩnh ngộ ra lĩnh vực mới. Mặc dù rất lợi hại nhưng hiện tại Hoắc Vũ Hạo đã dung nhập với Tuyết Đế nên sức mạnh cũng không hề tầm thường. Và hiển nhiên kiếm si lĩnh vực đã không thể chiến thắng được 2 trong 3 chiêu của Tuyết Đế Tam Tuyệt. Sau khi kết thúc cuộc cọ sát, Hoắc Vũ Hạo cũng mời Quý Tuyệt Trần sau này có thời gian thì ghé thăm Đường môn, ở đó có nhiều cao thủ, chắc chắn sẽ không khiến anh chàng thất vọng. Cũng trong lúc ấy thì Kính Hồng Trần đã thông báo cho thuộc hạ của mình đi chuẩn bị vài thứ. Chỉ còn 2 ngày nữa thôi là quá trình trao đổi sinh sẽ kết thúc. Cũng đã đến lúc ông đưa ra quyết định của mình rồi. Đến đây thì cũng hết tập 62 Tuyệt thế Đường môn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.